Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ học đến một cái công cụ, đó là công cụ về pen. Các bạn nhớ nhá, trong công cụ về pen là một trong những công cụ tạo ra những cái bố cục dạng thiết kế ở dạng phức tạp. Các bạn để ý cho thầy lúc này. Để muốn làm được điều đấy thì chúng ta sẽ chọn vào vị trí này, tạo ra một khổ giấy mới. Độ phân giải thì các bạn biết rồi, tôi sẽ chọn là 1200 theo chiều nằm ngang, 600 là theo chiều nằm dọc, độ phân giải là 150 và chúng ta chọn vào chế độ RGB để hiển thị. Và các bạn nhớ một điều rằng là cái Photoshop chính là tập dượt đầu tiên về mặt sắc, độ và tỷ lệ. Sau đó thì chúng ta chuyển sang AI thì chúng ta sẽ học tốt hơn. Các bạn muốn học tốt hơn thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải cày kéo cái Photoshop này nó kỹ nha. Tiếp theo nữa thì các bạn sẽ chọn vào chế độ 8 bit cho tôi. Như tôi đã giải thích thì nó sẽ dùng được toàn bộ tất cả các hiệu ứng trên Photoshop. Và tiếp theo nữa thì mình sẽ chọn vào white, chính là một cái background màu trắng. Các bạn có thể chọn màu đen cũng được, nhưng mà cái đấy nó không quan trọng. Có những cái công cụ mà học sinh hỏi tôi là thầy ơi cái này tại sao nó chưa làm được, không quan tâm. Bởi vì cái thứ đấy tôi có thể giải thích cho bạn, nhưng mà bạn ngay ngày mai bạn sẽ không bao giờ gặp nữa thì nó cũng rất là phí. Các bạn hiểu không ạ? Rồi máy móc chúng ta đang chạy nó bị treo hay gì, máy treo nó không liên quan. Bởi vì máy treo liên quan, một là máy của các bạn có vấn đề, đúng không ạ nha. Nên là một người thiết kế thì chúng ta cũng phải biết sơ bộ về quản lý máy. Nhưng tuyệt đối nhá, nhiều lúc này tôi thề các bạn, tôi không biết cài Win nữa, không biết cài Win. Bởi vì cài Win là dành cho người khác, đừng làm thay những công việc người khác. Và khi mà em làm thay tất cả những công việc về kỹ thuật thì em cực kỳ kỹ thuật, cái gì nó cũng con số này cái này là cái nọ. Thực sự là sự sáng tạo của bạn rất tệ. Tôi chỉ tính con số bằng tiền thôi thì tôi tính được, còn những cái thứ khác tôi không tính nữa nha. Đầu óc chúng ta sẽ phải nghĩ nhiều thứ quá thì chết đấy. Nào các bạn nhìn đây. Ok, sau khi mà chúng ta đã có một cái biểu tượng như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái công cụ pen của chúng ta nó có chữ P. Và trong pen của chúng ta khi tích vào đây thì tích và giữ chuột thì các bạn sẽ nhìn thấy pen 1, pen 2, 3, 4, 5 và 6. Có 6 loại nhưng chủ yếu chúng ta sẽ dùng cái pen đầu tiên là P. Và khi mà ấn vào pen và B thì các bạn sẽ để ý cho tôi như này nhá. Để ý trên màn hình này, nó có chữ path và nó có thuộc tính thứ hai là sharp. Thì có hai thuộc tính này thôi. Cái này là vẽ ra một đường path và biến nó trở thành vùng chọn thì nó là vùng chọn, còn cái sharp là vẽ phát ra màu luôn nha. Để tôi ví dụ cho các bạn xem này. Khi tôi chọn vào đường path, tôi tích vào đây một điểm này. Các bạn có biết là hôm trước thì chúng ta đã tạo ra những bố cục không? Thì hôm nay bố cục chúng ta tự tạo. Đấy, chúng ta tạo rất đơn giản như này thôi. Và sau khi đã vẽ xong thì tôi chỉ việc ấn vào Ctrl Enter. Ctrl Enter là biến đường path trở thành vùng chọn. Đấy, thầy nói rất kỹ cái này để cho các bạn biết rằng là đây là một thể loại bố cục dạng phức tạp, và đi từ dạng phức tạp này thì chúng ta sẽ thiết kế ra rất nhiều thể loại bố cục khác nha. Pen này, ấn vào Ctrl Enter là biến đường path trở thành vùng chọn. Thì các bạn có nhìn thấy bây giờ tôi biến thành vùng chọn không ạ? Nó không phải là một cái hình có sẵn giống như hình tròn và hình vuông. Đây là một hình tự do. Và cái hình tự do này nó có rất nhiều góc cạnh, thì đứng trên góc độ phong thủy thì bạn tạo ra một giá trị đó là mang tính chất của hành hỏa. Và phần thứ hai là nó cực hợp với những giá trị về sáng tạo, bởi vì nó tạo ra sự vui cho thiết kế của các bạn, bởi vì nó rất có nhiều cạnh. Các bạn nhìn thấy không ạ? Và cũng tương tự như vậy, tôi lại nhắc lại bài cũ cho các bạn. Khi có vùng chọn sẽ có một layer mới. Các bạn thấy không? Tôi đang học trên một tâm thức giống như các bạn, đúng không ạ? Và sau đó thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng sau khi tôi có xong thì tôi sẽ được quyền đổi màu bằng Alt Delete. Sau khi làm xong chúng ta ấn vào Ctrl D thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái hình đầu tiên tôi tạo ra bằng pen. Và tất nhiên tôi ấn vào số 5 được không ạ các bạn? Ấn vào số 5 chính là opacity của chúng ta giảm xuống 50%, nên cái hình của chúng ta nó sẽ mờ đi. Bước thứ hai của các bạn là gì? Bạn sẽ tích vào đây cho tôi một điểm, tích vào đây cho tôi một điểm. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Tôi xác định từ đến đây ra ngoài, nhưng mà tôi lại lấn sâu vào trong như này được không các bạn? Đấy, các bạn nhìn thấy không ạ? Và cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào Ctrl Enter thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng tôi lại lập ra một layer mới và tôi lại đổ màu. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này, nếu tôi ấn vào số 5 tiếp theo thì các bạn sẽ thấy tạo ra sự giao thoa giữa hai cái đối tượng với nhau. Và hai đối tượng này với nhau nó sẽ tạo ra cho các bạn những cái sắc độ về nền rất là đẹp. Và pen nó sẽ đem lại những giá trị như vừa rồi. Các bạn nhớ nhé, pen chúng ta sẽ chọn với dưới dạng path là vẽ ra, và ấn vào Ctrl Enter thì biến thành vùng chọn. Và trở thành vùng chọn xong rồi thì mình sẽ đổ màu cho nó, đúng không ạ?
Và tiếp theo này các bạn nhìn chỗ này chưa? Trong đây nó có khoảng không này đến đây thì tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Và tôi tích vào đây một điểm thì các bạn có thấy là lúc này tôi sẽ lấy được cái miếng bên trong, và miếng bên trong tôi xác định là tôi sẽ cho ảnh vào đây, thì chắc chắn là tôi ấn vào Ctrl Enter và tôi lập ra một layer mới mà tôi sẽ làm một cái thao tác đó là tôi đổ màu. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái hình tôi tạo ra. Các bạn nhìn hình tạo ra chưa? Với cái hình này tôi đảm bảo cho bạn biết là cho ảnh chui vào là chắc chắn là chuyện yên tâm rồi. Còn những cái hình này nó chỉ là gì? Nó là cái giá trị để các bạn làm ra những cái hiệu ứng cho đẹp hơn thôi, đúng không ạ? Đây cũng tương tự như vậy với pen, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, nhìn không ạ? Sau đó các bạn sẽ nhìn đây, các bạn có nhìn này không ạ? Trong quá trình khi mà bạn vẽ pen thì bạn có thể giữ phím Ctrl, ấn vào phím Ctrl thì bạn sẽ nhìn thấy cái pen của chúng ta trở thành cái công cụ là gì? Chuột trắng. Nhìn chuột trắng chỗ này chưa? Và chuột trắng này nó có tính năng là điều chỉnh cái điểm của chúng ta bằng cách là tôi tích vào đây một điểm và tôi kéo chuyển điểm này lên, được không ạ? Vậy trong quá trình khi bạn vẽ mà bạn thấy chưa ưng ý với cái đường pen bạn vẽ ra thì bạn chọn như này. Và sau khi làm xong như này thì chúng ta lại quay trở về pen, rồi tôi tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây. Bạn trước thầy đã dạy cho các bạn về cái cách là biến vùng chọn trở thành nét viền rồi, đúng không ạ? Thì bây giờ ấn vào Ctrl Enter thì nó có luôn cái vùng chọn rồi. Mình chỉ việc lập ra một layer mới, M, chuột phải chọn vào stroke. Và sau khi chọn vào stroke xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu, ví dụ các bạn có thể chọn màu cam. Và tôi chọn 2 pixel và tôi ấn OK, các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi có cái viền. Các bạn có nhìn thấy cái viền của tôi không ạ? Và cái hệ thống viền này các bạn sẽ nhìn thấy ở trên một số ấn phẩm của Vietcombank. Có nhìn thấy Vietcombank người ta có cái khung hình không? Xong có một cái nét vẽ từ cái logo người ta đưa ra mà. Người ta gọi là tương phản giữa gì? Mảng và nét. Trong thiết kế người ta đồ họa là chính là như vậy đấy, nó tạo ra một giá trị tương phản. Nhưng cái đây là những chi tiết phụ, các em nên để ý cho tôi là không nên tranh chấp về hình chính. Các bạn hiểu không ạ? Và nhớ một điều là sau khi mà chúng ta học bố cục thì chúng ta không phải là tự vẽ nha. Các bạn để ý cho tôi này, có rất nhiều bạn học xong bài của thầy, ok, nếu vẽ theo bố cục của thầy thì không vấn đề. Nhưng có nhiều bạn là cực kỳ sáng tạo, là sau khi mà em học xong em biết cách rồi, ok em tự vẽ thì xấu điên. Tôi thề các bạn là tại sao chúng ta phải học một cái con đường mà cứ dùng cái nội lực bản thân của mình nó quá lớn đấy, trong khi đó mình lại chưa bao giờ xem cái gì, chưa được nghe ai nói cái gì cả. Bởi vì hồi xưa tôi học ở mỹ thuật và công nghiệp thì tôi sẽ được học một cái tiêu chí là đặt một hình vuông, đặt một hình tròn trong một hình chữ nhật, đặt 2 hình tròn trong hình chữ nhật, đặt 3 hình tròn trong hình chữ nhật, và đặt như nào đúng và theo đúng nghiêm luật bố cục. Thì các bạn nhớ một điều rằng tôi mách cho các bạn một chiêu thức về cái cách học thông minh, đó là gì? Chúng ta đi xem nhiều cái thiết kế banner poster của những ngành nghề và đã được người ta in ấn, người ta được chạy quảng cáo, người ta được khẳng định, người ta được phê duyệt để làm, để mình học. Cái này bố cục hình tròn này mình xem đi, cái này hay nhỉ, rồi mình vẽ lại cái đó, xong mình đặt text và đặt nội dung của mình vào, thì tôi đảm bảo cho bạn biết bao giờ cũng đạt mức độ đó là 50%. Bởi vì chúng ta đang học theo một cái bố cục mới hoàn toàn so với thầy Khánh, nhưng lại là theo một cái designer đã có gì khẳng định đi trên thị trường, hoặc là người ta đã được học đến 1 năm 2 năm ra trường rồi đi làm rồi. Tôi học là học theo cách người đi làm, chứ không học theo cách người gọi là gì, không giống như bức tranh. Hôm nay em vẽ thế này, ngày mai em vẽ kia, trừ trường hợp em có rất nhiều tiền em được quyền vẽ như vậy, đúng không ạ? Còn nếu em không có nhiều tiền em vẽ như vậy có ai mua không? Không ai mua cả, bởi vì sao? Bạn đâu có tiền truyền thông đâu em. Em hiểu cái này chưa đã? Làm một người giỏi mà người không biết truyền thông thì cũng vứt hết. Các bạn hiểu cái này không ạ? Ok. Nào, sau khi làm xong chúng ta chọn vào pen vào đây, tôi tích vào đây. Miếng bánh thì sẽ dành cho tất cả mọi người. Các bạn biết miếng bánh dành cho tất cả mọi người không ạ? Chúng ta không cần phải ăn miếng bánh của người khác làm gì cả. Ví dụ các bạn làm thiết kế thì trên thị trường có rất nhiều thiết kế không ạ? Tại sao chúng ta cứ phải đi nói xấu một thằng khác ra để mình có được miếng bánh ấy? Chắc gì đã có miếng bánh đấy đâu em. Nào, Ctrl Enter, lập ra một layer mới và chúng ta sẽ làm sao? M, chúng ta chuột phải chọn vào stroke. Và số 2 là chuyện đương nhiên rồi. Nhưng mình luôn luôn có ý thức là cái giá trị nét số 2 mình sẽ đặt cho nó giá trị là 70% để nó mờ hơn giá trị số 1. Và tất nhiên sau khi làm xong đến đây thì ở đây các bạn có nhìn thấy cái dấu cộng tôi không? Lúc này các bạn vẽ là một cái biểu tượng hình. Lập ra một layer mới và tất nhiên là chúng ta sẽ đổ một cái màu. Và sau khi chọn cái màu xong thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi, thấy chưa? Các bạn có thấy là tự nhiên hình vuông tôi để như này có được không ạ? Nó sẽ cắt giao giữa cái hình này. Và lúc này các bạn sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl O. Ctrl O của chúng ta nó có tính năng như này. Nếu bạn chọn vào phần download
thì chúng ta sẽ có những cái tư liệu về hình để chúng ta có thể thiết kế nó đẹp hơn, nó tốt hơn, đúng không ạ? Đây tôi sẽ chọn vào đây chẳng hạn. Đây là một phong cách mà người ta trang điểm cho một cô gái nhưng mà nó hơi phim, thiên về phim chẳng hạn. Bởi vì là cái phong cách này nó cũng rất là cổ điển. Ctrl A, Ctrl C và màu rất đẹp. Các bạn nhớ một điều rằng chúng ta xem phim nhiều, chúng ta đi xem nhiều bộ phim, chúng ta đi xem nhiều thứ khác thì cái gu mắt của bạn nó sẽ nên nhanh trông thấy luôn, đúng không ạ? Chúng ta vào nhiều nhà hàng khách sạn nhưng mà tay chúng ta luôn luôn cầm cái quyển menu nhìn nhiều quá rồi thì chúng ta có một sự đánh giá tốt hơn. Chúng ta lúc ấy không phải đánh giá chúng ta chọn món, không chọn món đâu, chọn món xong rồi thì chúng ta phải để ý là tiêu đề họ làm đẹp hết, text họ làm đẹp, cái cảnh họ làm đẹp hết, và cái cách người ta làm thế nào, ok, nó nạp vào trong đầu. Thì một ngày nào đó thì Khánh sẽ nói bảo em ơi em thiết kế menu đi, thì ngay lập tức là tất cả những cái cơ hội hồi xưa bạn đi nhà hàng, bạn ăn ở khách sạn như thế nào bắt đầu nó hội về cho các bạn, và bạn sẽ tìm ra một thứ bạn đã nhìn được rồi để bạn làm theo, thiết kế theo. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên người ta phải nói là có thời gian để mà đi đấy ạ. Ctrl V. Và sau đó thì các bạn chọn vào Ctrl G cho tôi, thì các bạn nhìn thấy sắc độ không ạ? Đây ạ. Đó, các bạn nhìn thấy không ạ? Và tất nhiên là khi đặt vào thì chúng ta cũng phải cân nhắc là chúng ta đặt như thế nào. Tôi nên trên một tí, tôi xuống dưới một tí. Tôi thì đã từng gặp những người mà có chút khả năng rồi, nhưng mà thật sự là khi đi đường dài em biết rằng các bạn hụt hơi và thiếu rất nhiều yếu tố. Và yếu tố đấy là yếu tố về con người. Chúng ta là có con người rồi thì chúng ta sẽ có tất cả, chứ nó không phải là tài năng kiểu kia đâu nhá, các bạn nhớ nhá. Nào các bạn có nhìn thấy cái chỗ này không ạ? Chỗ này nó rất là rồi đấy, bị thiếu, nhưng mà bị thiếu kéo đây thì nó lại mất cái phần đầu này, nên là tôi sẽ dùng công cụ M, tôi quét qua vị trí này, nhìn thấy không ạ? Và sau khi quét qua vị trí này xong thì các bạn sẽ dùng cho tôi một cái lệnh là đắp hình. Các bạn ghi đi cái lệnh đắp hình của chúng ta bằng một cách như sau. Chúng ta chọn vào phấn Edit, chúng ta chọn vào Fill cho nó một cái màu. Cái này nó sẽ có tính năng là xóa một số đối tượng trên nền giống nhau, thôi nhá. Ví dụ như là trứng cá, nếp nhăn thì các bạn có thể xóa được cái này, được chưa? Ấn OK. Và sau khi chọn OK xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây tôi đã có được cái hình rồi, thì tôi sẽ chọn vào ấn OK như này nhá, Content Away. Và chúng ta chọn vào Normal và chúng ta chọn Opacity 100%. Tất cả thông số này chúng ta được chuyển chọn, đừng chọn vào những thứ khác là được không ạ? Nó mặc định này cho chúng ta là ấn OK. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này nó sẽ đắp sang bên này cho các bạn, nhìn không ạ? Mà tôi không cần phải, hôm trước này chúng ta phải dùng Ctrl T chúng ta kéo ra, và khi kéo ra thì nếu chúng ta mà phóng to lên thì chúng ta vẫn nhìn thấy độ rạc của cái hình của chúng ta. Các bạn hiểu không ạ? Bị xé ngang ấy. OK, Ctrl D. Đó, và sau khi làm xong thì bây giờ các bạn sẽ nhìn thấy là nếu tôi chuột phải vào cái background, ví dụ cái này đậm thì cái này sáng thì bạn viết text rất là ổn. Còn nếu không thì bạn sẽ phải làm cái này nó đậm hơn bằng cách này, các bạn có thể chọn vào y ngắn và lúc này chúng ta chọn vào một cái màu. Các bạn nhìn cái màu ghi này của tôi chưa? Tôi chọn từ cái bông hoa và lấy độ đậm của bông hoa, và sau đó thì lập ra một layer mới trên cùng và chúng ta đổ ra. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Và sau này, sau khi chọn hình xong thì tôi mới thấy rằng cái sắc độ của đối tượng này là 50%, nó chưa ổn. Nếu tôi chọn xuống 30% thì câu chuyện này, nhìn này 20%. Các bạn có thấy nó có sự khác nhau và nó có độ sâu mà. Vậy thì nó ăn nhau về mặt sắc độ đấy ạ. Nếu là một người giống hệt tôi thì tôi làm, nếu mà sắc độ tốt thì chắc chắn sẽ ăn đứt những cái đường kia. Chúng ta chọn là 3, nhìn không ạ? Vậy sau khi chọn là 3 xong thì các bạn có thấy hai cái hình này giao nhau bằng một cái hình như này không ạ? Thì lúc này chúng ta có thể được quyền là chọn là pen, mà muốn đồ chính xác thì dễ lắm. Các bạn nhìn vào đây cho tôi đồ này, nhìn này, tích một phát vào đây, nhìn chính xác chỗ này chưa? Giống như cái trò mà ở quê người ta hay dùng này, chơi trò cắm bốt đấy. Chắc cơ lẽ là các bạn sẽ không biết bộ trò cắm bốt là gì, nhưng mà chúng ta đây, đổ sai, tích vào đây, và sau đó thì các bạn sẽ lên đây, sau đó thì các bạn sẽ tích vào đây. Thì có phải ấn vào Ctrl Enter không ạ? Nhanh không ạ? Và tạo ra một cái khe chính xác như thế này thì rất đơn giản. Tại sao chúng ta không hoạt động với là dùng công cụ M, dùng pen thì nó nhanh hơn chưa? Pen bây giờ nó đã là tuyệt vời khi mà bạn làm với những cái đường chéo rồi những cái này rồi. Chúng ta sẽ lập lên một layer mới giúp tôi bằng cách như sau. Tôi sẽ tích vào đây, tôi sẽ lập lên một layer mới. Và tất nhiên khi có layer mới sẽ có đối tượng mới nằm trong nó, nên là các bạn có thể chọn vào da mặt cô gái. Không nhất thiết phải là màu trắng, bởi vì da mặt cô gái thì nó sẽ có sự tương đồng về mặt sắc độ, nó sẽ tốt hơn cho các bạn. Ok, lúc này chúng ta sẽ chọn vào Delete. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của tôi đã xong. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Và tất nhiên là sau khi đã có hình này thì các bạn nhìn này, cái nét này của tôi nó cũng
tôi cần phải xử lý nó đừng quá vô duyên thì các bạn có thể sổ xuống, bạn chọn vào overlay. Overlay đây là giá trị, còn đây là sáng, nhìn thấy sáng chưa? Và sau khi sáng xong thì bạn được quyền dọn công cụ M, bạn quét qua phần phía dưới giúp tôi. Quét qua phần phía dưới để làm gì ạ? Chúng ta dùng công cụ F6. Đừng quên những cái lệnh mà chúng ta vừa làm cho nó cái nét của nó chuyên nghiệp lên. Ví dụ chúng ta chọn là 160, ấn Enter và chúng ta xóa dần đi thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chỗ này nó chìm vào nền. Thấy không ạ? Ok. Tôi đang nói về cách xử lý về các khung hình, còn về text thì chúng ta sẽ nghiên cứu sau. Bởi vì chúng ta sẽ có một cái đường dài để chúng ta đi cùng với tôi. Và chắc chắn là khi mà các bạn làm trong phòng dự án của tôi thì chắc chắn là tôi sẽ phải kèm cặp các bạn. Tôi thề các bạn ở trong vòng 1 năm này các bạn sẽ rất là kinh khủng. Nào các bạn nhìn vào đây. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào giá trị. Lúc này chúng ta chọn vào công cụ M, chúng lại quét lần thứ hai, Shift F6 và lúc này Enter phát là được luôn, xóa luôn, phát được luôn. Hiểu không ạ? Cũng tương tự như vậy, M chúng ta quét qua phần phía trên, Shift F6 Enter. Biết Shift F6 chưa? Nằm bên vùng chọn xóa này. Các bạn thấy chìm vào nền chưa? Ok. Lúc này trong trường này bảo thầy ơi, nhưng mà em muốn là cái màu tông màu này nó theo tông màu xanh này thì nó sẽ hợp lý hơn là màu cam. Ok thì chọn vào đây. Thì các bạn còn nhớ cái lệnh khóa nền không ạ? Y ngắn, chỉ thẳng vào cái áo cô gái, màu sáng, đổ màu. Nhìn thấy màu xanh chưa? Dễ chịu không? Tiếp theo chuột phải chọn vào đây. Ok, chọn này đúng không? Khóa nền lại, sướng chưa? Đổ màu. Các bạn thấy không? Tông màu chúng ta đã thay đổi. Nó ăn nhau bởi vì tông màu, chúng ta được quyền chọn nhiều tông màu, không nhất thiết phải một màu nào gì hết. Và cái này các bạn cũng tương tự như vậy. M chuột phải quét qua, Shift F6 Enter và xóa đi. Các bạn sẽ thấy nó chìm vào nền. Cũng tương tự như vậy, thằng ở dưới M quét qua, Shift F6 Enter. Enter là biến đối tượng trở thành vùng chọn. Cô ngày Shift F6 như này thì em chọn một cái độ làm mềm vùng chọn rồi, và chúng ta xóa đi như này thì các bạn sẽ thấy nó có độ chuyển êm, nó rất tốt rồi. Hiểu cái này có thấy không ạ? Nào, bây giờ như này nhá, để muốn làm cho nó có tính công nghệ hơn, chúng ta chuột phải vào cái này đúng không ạ? Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Các bạn được quyền vào Ctrl G thì có phải các bạn có thấy nó sáng lên độ không ạ? Sau khi sáng lên độ thì mọi người để ý này cho thầy là thầy sẽ chọn là pen, thầy tích vào đây, thầy tích vào đây, thầy tích vào đây, hơi chéo như này được không ạ? Ctrl Enter. Nếu thầy ấn nút xóa thì các bạn có thấy nó bị thủng cứng nhà không ạ? Nhưng bây giờ tôi lại trước khi xóa tôi dùng làm mềm vùng chọn bằng Shift F6 cho các bạn và tôi chọn vào 40%. Các bạn nhìn thấy 4% làm mềm đúng không ạ? Thì khi xóa nó sẽ được như này. Thì các bạn có thấy cái đầu cạnh này, nhìn thấy chưa? Nó sẽ sáng hơn so với bên trong. Đấy, người ta có rất nhiều cách nhưng mà chúng ta hãy làm ra một cách về pen nó như thế này. Đây là gọi là pen theo dạng 3 điểm. Các bạn có thấy là thầy tích thêm điểm, tích thêm điểm, tích thêm một điểm không? Thì gọi là pen 3 điểm. Nó làm được ra cái này. Hiểu cái này chưa? Rồi, ok. Và phần còn lại bên này của các bạn thì bạn chỉ kịp đặt một cái background thật sự là có chiều sâu một tí là được rồi. Đúng không ạ? Ok, Ctrl O. Các bạn nhớ một cái điều cho thầy, đó là trong phần ổ F chúng ta nó có phần thư viện ảnh. Và trong phần thư viện ảnh thì tôi vừa cập nhật một số cái thuộc tính là background như thế này. Và tất nhiên là mọi người hãy chọn lựa cho nó một cái màu. Đây ạ. Các bạn sẽ thấy là khi mà chúng ta làm như này thì liệu cái màu của em muốn là thiên về màu xanh mà thấy. Em không muốn nó màu nó như thế này đâu ạ. Thì các bạn nhìn này, để muốn sơ chế một cái việc màu như này rất đơn giản, chúng ta lập ra một layer mới. Nhìn không ạ? Chúng ta đổ một cái màu xanh như phía trên. Có nghĩa là bạn muốn nhuốm toàn bộ hệ màu dưới theo cái màu phía trên của các bạn thì bạn làm này cho tôi. Sau khi xong các bạn hãy sổ xuống cho tôi cái thuộc tính về normal. Bạn sổ xuống chọn vào giá trị color ở phần dưới cùng. Các bạn nhìn color chưa? Thì gọi là hòa trộn về màu. Các bạn nhìn thấy màu này của tôi biến mất chưa? Đầu tiên là màu này. Vậy thì sau khi màu này xong thì đưa sang bên kia có hợp lý không các bạn? Ok, hiểu cách mà dùng background chưa? Nên là background xanh đỏ tím vàng không quan tâm. Thầy quan trọng là nhìn được cái hình bên trong nó đẹp là thầy quất thôi. Và các bạn đã từng học một cái lệnh đó của tôi, đó là gì? Khi mà chúng ta đã xử lý xong thì chúng ta ép nó lại thành một bằng Ctrl E. Biết Ctrl E chưa? Ok, Ctrl E lại chưa? Sau khi Ctrl E đối tượng xong thì các bạn chỉ ấn vào Ctrl E, chọn Ctrl C copy nha. Sau đó thì sang file thiết kế của các bạn thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl V. Các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Và ấn vào Ctrl N, Ctrl T, xoay góc này nè, đúng không? Được chưa? Các bạn thấy không ạ? Và sau khi xoay góc này thì chúng ta sẽ giữ gì? Ra góc kéo đây.
Nếu các bạn không ưng ý với cái đường nó chảy xuống dưới như này thì bạn có thể nộn đối tượng lên bằng công cụ. Còn nhớ cái Ctrl T không ạ? Đấy nha, tôi làm đâu tôi đọc đấy, tôi làm đâu tôi nói về kiến thức cũ đấy cho các bạn. Nếu mà chúng ta mà còn không tập dượt những cái này thì thật sự là không ai cứu được cả. Bởi vì tôi đã nói rồi là sau một thời gian sau thì các bạn sẽ thấy là cực kỳ chán. Bởi vì sao? Chúng ta đâu có làm được đâu. Chúng ta luôn luôn trong vùng gọi là vùng báo hiểm. Mà tôi nói cho bạn biết là đã có gì không? Chưa có một cái gì mà đã làm được sản phẩm rồi đấy, đúng chưa? Còn nếu mà đã mà học xong rồi mà lại không làm được thì vứt. Tôi chưa bao giờ mà đào tạo xong mà với những con người mà đi cùng với tôi mà chưa bao giờ làm được. Và những cái con người đi cùng với tôi và làm theo chuẩn chỉnh thì không bao giờ là không có việc làm. Các bạn nhớ một điều này nhé. Rồi, enter. Nào, sau khi làm xong đây thì các bạn sẽ thấy rằng là bây giờ thầy ơi em muốn là chọn vào pen nó uốn theo cái đường này để nó có thể chéo này nha. Vậy thì lúc này pen của tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Thì các bạn có thấy rằng cái đường chéo này của tôi là đi theo vát của cái đường miếng ở dưới không ạ? Ctrl Enter. Shift F6 là công cụ làm mềm vùng chọn và tôi đặt là 160%. Enter. Thì các bạn có nhìn thấy cái vùng làm mềm của tôi chưa? Và lúc này tôi được quyền xóa cái nền chứ. Các bạn nhìn thấy cái nền của tôi chưa? Vậy thì bạn muốn có cái nền này theo tông màu ghi này không ạ? Thì các bạn liệu các bạn có thể lập ra một nền mới và đổ cái màu ghi đấy ở dưới như này được không ạ? Nhìn này, đổ màu này, đổ màu thấy phủ lên hết chưa? Nhìn lên lớp này nó phủ này chưa? Vậy tôi có thể dùng color được không các bạn? Được luôn. Các bạn nhìn thấy cái màu này của tôi chưa? Và lúc này chúng ta chỉ việc làm một cái thao tác đó là gì? Giảm độ đi thôi. Bạn thấy giảm độ thì nó còn hơi một chút xíu ánh xanh chưa? Hiểu cái tính chất nào của thầy chưa? Nên là background nào em cũng có thể làm được. Rồi, cũng tương tự như vậy, có những người thì người ta bảo là thầy ơi vậy thì em muốn rằng là có một cái nền hoa hồng được không ạ? Chúng ta sẽ mở ra và rất nhiều nền hoa hồng khác nhau. Đây ạ. Các bạn nhìn này chưa? Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sau đó thì chúng ta sẽ tắt file ra đi. Ok, chúng ta chọn vào đây. Và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn vào đây và xoay đi ạ. Nào bây giờ bạn muốn rằng nó sẽ như thế nào? Tại vì nếu những nền sáng như này thì đặt tích đậm vào, hơi đậm hơn cái nền xanh là một tí, hơi đậm hơn cái nền tím là một tí là câu chuyện nó đã đẹp rồi. Chứ không phải là cái gì cũng màu đen nhá, em nhìn thấy không ạ? Vậy thì ví dụ cái này mà em muốn lấy từ màu xanh này đúng không? Màu xanh áo này không? Ok, y ngắn chỉ vào đây, lấy màu áo nhá, nhìn thấy màu áo chưa? Lập ra một layer mới phía trên nó và đổ màu. Các bạn có thấy là tôi phủ lên trên chưa? Sau khi phủ lên trên thì các bạn chỉ cần sổ xuống và chọn vào color thôi. Các bạn có thấy không ạ? Tôi đã lấy được tông màu rồi đấy. Bất cứ cái gì cũng làm được điều đó. Vậy thì cái này có thể ứng dụng cho môi được không các bạn? Làm môi và làm mắt, làm tóc. Có thấy không ạ? Chúng ta phủ được tất cả các thể loại về màu sắc để chúng ta làm thiết kế tốt hơn về background. Nên các bạn có thấy là khi lên trên mạng thầy hay tìm những cái background không liên quan. Ok, màu gì cũng được, màu gì cũng chơi. Còn nếu học sâu nữa thì chúng ta sẽ tạo ra sắc độ. Còn cái này là bản chất nó thiếu sắc độ này nha, nhìn này chưa? Còn nếu cái phía trên này nó vừa có xanh đỏ tím vàng thì các bạn có thấy rằng là nó cũng xanh đỏ tím vàng không ạ? Ok, cho bạn xem. Chúng ta sẽ có một cái thư viện ảnh và chúng ta sẽ có cái background và chúng ta chọn vào background color. Các bạn nhìn thấy background color thì có nhiều màu đúng không các bạn? Cái này có nhiều màu không các bạn? Tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, sau đó lại tắt file này đi, sang bên này paste lên phía trên. Thì các bạn có nhìn thấy cái hình của tôi là vừa có màu hồng, vừa có màu xanh, vừa có màu tím, đủ các thể loại màu không ạ? Nào kéo vào đây, đây màu xanh tím vàng đây. Nhưng tôi rất muốn cái màu này nó phải nhuốm trên hình của lá cây của chúng ta, thì phải đi cái vùng màu nào đi qua cái lá cây thì nó sẽ nhuốm đúng màu đấy. Đây sổ xuống này, các bạn nhìn này, tôi chọn vào color. Các bạn có nhìn chỗ này của tôi không ạ? Hiểu cái này chưa? Vậy thì cái này mà nó nằm trên cùng thì sao? Thì có phải cả cô gái cũng nhuốm màu theo không ạ? Nha, nhìn này, cho lên trên tất cả. Các bạn nhìn lên cho lên trên tất cả chưa? Đây, lên trên chưa? Nhìn này. Nhưng nó sẽ cộng gộp với cái layer ở phía dưới của bạn để tạo ra một tông màu ít nhất nó sẽ nhuyễn màu vào cho nhau. Thì đấy là vấn đề mà để chúng ta làm về thiết kế đấy. Các bạn nhìn thấy ảnh của tôi chưa? Nó cùng tông không ạ? Cái này sẽ thường xuyên cho làm cho poster phim. Nếu làm về phim thì chúng ta sẽ làm theo cái này. Làm cho ca sĩ, em biết ca sĩ rồi đúng không ạ? Làm cho 3 club là dính cái này chuyện bình thường nha. Và mỗi một poster trong 3 club thì tiền nó sẽ cao hơn và người ta sẽ nhận theo tháng.
Nhưng làm việc với backup thì các bạn phải nhớ một điều rằng phải cực kỳ nét căng về mặt tài chính. Em yên tâm một đội đấy, nó làm từ, nó sẽ đưa cho em cái list danh sách làm từ mùng 1 đến 30 luôn. Nhưng làm không nhàn một tí nào đâu ạ. Nó đòi hỏi một cái trình độ chúng ta phải cao rồi ạ. Đấy thì tôi đang nói về ứng dụng nhá. Dính cái nào tôi sẽ nói về cái đấy cho các bạn. Ok, xong. Lúc này sau khi làm xong thì chúng ta sẽ xóa đi thôi, chúng ta không cần phải dùng cái pen nữa. Thì vừa rồi tôi vừa giải thích cho các bạn về cái công cụ pen và đường thẳng để tạo ra những cái bố cục dạng gì phức tạp. Chúng ta chọn vào pen thứ hai. Các bạn nhìn thấy pen thứ hai chưa? Với cái pen thứ hai này, đầu tiên nó 1 điểm, 2 điểm, 3 điểm. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua 4 điểm thì các bạn sẽ chọn đây cho tôi. Các bạn sẽ chọn vào đây. Các bạn sẽ chọn vào đây. Các bạn sẽ chọn vào đây. Ok, cái này có thể làm cho tóc nam được không các bạn? Bạn biết lý do tại sao mà chọn là cái này không? Bởi vì ở trong tóc nam người ta khi cắt xong trắng, người ta hay đưa một vài cái vệt trên đầu người ta đấy. Đây cũng là một tiêu chí. Ok, Ctrl Enter. Và sau khi Ctrl Enter xong thì các bạn sẽ nhìn thấy lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ màu cho nó. Các bạn có nhìn thấy vát chéo này chưa? Có rất nhiều người dùng vùng chọn thì không ra được cái này. Em có thấy là vùng chọn mình có ra được cái này không? Không bao giờ vẽ được cái hình này đâu ạ. Chúng ta chỉ có pen thôi ạ. Chúng ta chọn vào pen, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Luôn luôn phải có to nhỏ vừa nhá. Tích vào đây. Đó, rồi tích vào đây. Các bạn nhìn thấy là giữ phím Ctrl để chúng ta dịch chuyển này. Các bạn thấy cái này chưa? Ctrl Enter, Ctrl Enter, Ctrl Enter. Ctrl Enter là biến đường vát trở thành vùng chọn, sau đó lập ra một layer mới này đổ màu. Thì bình thường các bạn sẽ thấy là khi tôi đổ màu thì cái đối tượng mà lập ra layer mới nó đang nằm phía trên chưa? Chúng ta sẽ cho cái layer xuống phía dưới bằng Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Và lúc này chúng ta sẽ ấn số 5, các bạn sẽ có được tiêu chí của số 2. Cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Các bạn nhìn thấy chỗ này chưa? Tôi cũng phải có to vừa nhỏ, nhưng cái miếng to này thì đừng có to quá. Bởi vì to quá thì nó rất là thô, bởi vì nó là chi tiết phụ cho thiết kế. Các bạn lưu ý cho tôi cái này nhá. Không có nhiều bạn là cứ vẽ thô cái này ra buồn cười lắm nha. Ctrl Enter. Và lúc này thì các bạn sẽ lập ra một layer mới và tôi lại đổ màu. Và lúc này chúng ta sẽ chọn cái giá trị 30 để các bạn nhuốm về cái giá trị là làm sắc độ thế nào. Pen. Các bạn sẽ tích vào đây một điểm cho tôi, tích vào đây một điểm cho tôi để tôi làm. Nhớ không ạ? Tôi tích vào đây một điểm này, và tôi tích vào đây một điểm. Đấy, các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Trong quá trình khi làm thì các bạn có thể phóng to lên để cái chi tiết của chúng ta một cách chính xác nhất. Tôi cần những cái giá trị đầu tiên đi phải chính xác, còn sau này nghệ sĩ thì tính sau nha. Nên là các bạn sẽ thấy rằng khi nói chuyện với nghệ sĩ thì cực kỳ sặc mùi nghệ sĩ. Ctrl Enter. Lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ một cái màu thôi. Lúc này tôi sẽ chọn là một cái màu đậm hơn cho các bạn. Đây ạ. Các bạn nhìn thấy hình này của tôi không ạ? Và sau khi hình này xong thì các bạn chỉ cần chọn vào file rồi các bạn chọn vào Ctrl O cho tôi. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào phần thư viện ảnh, chúng ta chọn vào OF, chúng ta chọn vào Photoshop, chúng ta chọn vào biểu tượng giáo trình và chúng ta chọn vào bài tập bố cục. Ở trong đây thì nó cũng có cái tóc, các bạn có nhìn thấy cái tóc này của tôi không ạ? Nhìn thấy chưa? Ví dụ có gương mặt thân thiện thì các bạn có thể chọn vào đấy. Như này chưa? Vậy thì có phải bố cục này Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế thì Ctrl V. Như này chưa? Ctrl T và phóng to ra một tí, đẩy sang một chút xíu này. Chúng ta có thể chọn vào Ctrl G để cho chui vào không các bạn? Như này chưa? Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là toàn bộ cái khung này của chúng ta đáng nhẽ phải dịch sang phải một tí nữa thì nó sẽ dễ chịu hơn không ạ? Nó nhìn được chân dung của thằng này không ạ? Các bạn hiểu ý tôi chưa? Ok, vậy thì chúng ta có thể chọn 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, giữ shift nhá. Cầm cái kéo sang trái. Các bạn cầm cái kéo sang trái chưa? Thì có phải cái hình ảnh này cho chui vào khung thì nó chỉ đến đây thôi không các bạn? Nên nó bị thiếu, nên chúng ta chỉ cần chọn vào cái hình này, dùng công cụ M đổ thêm một khoảng màu vào đây nữa là xong. Đó, các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Rồi tiếp theo này, tôi sẽ dạy cho các bạn một vài cái tiêu chí để trước khi đưa ảnh vào mà làm sao cho nó sắc nét, nó tốt hơn về chính phụ. Chính là gì, phụ là gì, được không ạ? Nhìn này, để muốn tạo ra một chính phụ chúng ta sẽ chọn vào chính cái ảnh đó, và thuộc tính của chúng ta nó có thuộc tính là filter. Chúng ta chọn vào Blur Gallery. Blur Gallery là giá trị mà để cho chúng ta có nhiều thuộc tính làm mờ. Làm mờ ở đứng ở một khu phố thì nó sẽ làm dãy khu phố là gần thì rõ, xa thì mờ. Còn làm mờ theo điểm, làm mờ theo hình tròn, làm mờ theo đủ các dạng, bởi vì nó phục vụ cho ảnh viện. Các bạn sẽ chọn vào đây là mờ theo điểm này, các bạn nhìn thấy không ạ? Ngay lập tức tôi sẽ mặc định cho các bạn một cái thông số là đây mờ tí.
Thì cái mờ tịt này tôi khuyên các bạn là các bạn hãy dịch chuyển nó đến vị trí mà cần thiết nhá. Ví dụ đây ạ, chúng ta sẽ đặt vào vị trí này đúng không ạ? Thì vị trí này các bạn sẽ cho mờ tầm này được không ạ? Đây cái thành gạt của các bạn bên tay phải này, các bạn có thấy mờ chưa? Được chưa? Rồi, sau khi đã có mờ xong thì tôi lại tích vào đây thêm một điểm nữa, tôi lại cho mờ tiếp theo, và tôi tích vào đây điểm này nữa thì tôi cho mờ tiếp theo. Các bạn nhìn thấy 3 điểm mờ chưa? Nhưng tôi muốn người rõ đúng không? Tích vào người cho tôi cái và kéo về hết cỡ mặt, bắt đầu rõ chưa? Tích vào điểm mặt từ đây chặn này, mặt rõ này. Hiểu chưa? Ok, tích vào đây điểm này nữa thì có phải là các bạn đẩy vào đây thì có phải là tóc rõ không ạ? Tích vào điểm này, mặt nữa này, trước này. Các bạn hiểu cái cách của tôi làm chưa? Người ta gọi là tạo ra chính phụ cho thiết kế của chúng ta một cách rất dễ dàng. Ok, sau khi làm xong cái này thì các bạn sẽ thấy là cái ảnh của chúng ta là xe thì mờ nha, xe thì mờ, gần thì rõ đúng không các bạn? Vậy thì nó đã tạo ra một giống như chụp ảnh chuyên nghiệp em. Cái đối tượng trước của vậy thì các bạn làm ảnh đám cưới thì khi chụp ảnh cô chú rể có thấy thế không ạ? Cảnh thì phải mờ chứ. Rồi, phần thứ hai này, các bạn vừa học thêm một tiêu chí của tôi là đó là gì ạ? Phủ màu color đúng không? Chúng ta có thể lập lên một layer mới. Chúng ta có thể chọn một cái màu y ngắn chỉ vào đây, đổ màu được không các bạn? Cho cái miếng màu này chui vào bên trong cái khung. Nhìn này, cái ảnh cho chui vào rồi, bây giờ tôi cho cái khung chui vào, nó khung màu xanh này, cái ảnh màu xanh này chui vào cái khung này được không ạ? Ctrl+G, các bạn có thấy là chui vào chưa? Nhìn chui vào chưa? Thì bây giờ tôi hỏi nhá, tôi sổ xuống này, tôi chọn vào color có được không các bạn? Nhìn chưa? Và sau khi tôi chọn vào như này, tôi được quyền làm sao? Giảm opacity đi. Các bạn nhìn thấy nó hơi ánh xanh chưa? Trước sau này, thấy không ạ? Thì đấy là một trong những cách mà các bạn có thể làm với tiêu chí mà các bạn chọn, đúng không ạ? Và cái này thì các bạn sẽ nhấn nhá một vài cái nữa bằng pen, tích vào đây này. Được chưa? Tôi sẽ đẩy cái này ra, Ctrl Enter, lập ra một layer mới, đổ cho nó một cái màu, ví dụ y ngắn, tôi chọn vào cái màu của áo của đồng chí này, tôi có một cái miếng màu đậm như này, nhìn không ạ? Sau đó tôi lại chọn vào pen, tôi lại tích vào đây một điểm nữa, tôi sẽ tích vào đây, tôi tích vào đây, Ctrl Enter, lập ra một layer mới, đổ màu. Các bạn sẽ nhìn thấy cái này của tôi. Và tất nhiên bạn có thể chọn vào độ đậm nhạt khác nhau hoặc là opacity khác nhau để nó tạo ra tín hiệu. Cũng tương tự như vậy, chúng ta có nét được không ạ? Pen, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Đấy, thầy đang dạy cho các bạn về cái cách trang trí cho một cái khung hình của chúng ta, luôn luôn phải có những tiêu chí này. Đừng bao giờ vẽ đơn giản quá nhá, đơn giản trở thành đơn điệu rất dễ. Lập ra một layer mới và chọn vào đây. Cũng tương tự như vậy, phóng to, pen, tích vào đây một điểm. Các bạn nhớ một điều rằng trong pen của chúng ta, khi chúng ta sổ xuống nhảy, các bạn nhìn thấy cái biểu tượng này không ạ? Khi tôi tích vào đây thì sao ạ? Thì các bạn có nhìn thấy cái pen của mình nó có cái dây theo không ạ? Dễ hơn đúng không các bạn? Ok, vậy thì chúng ta sẽ chọn vào cái đó. Và tự nhiên lại cầm có cái dây này để chỉnh cái độ to nhỏ chính xác hơn. Ok, Ctrl Enter. Lúc này bạn lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ màu. Và lúc này chúng ta ấn vào số 5 thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái hình mà chúng ta đã thiết kế với tính chất của chúng ta rồi. Bây giờ chúng ta sẽ chơi nó hơi ngông một tí, đó là chúng ta chọn vào pen, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, đi qua điểm này và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm và chúng ta sẽ đi qua điểm này. Lúc này các bạn sẽ nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ chọn biến hình viền nhá, các bạn nhớ nhá. Nào, Ctrl Enter. Lập ra một layer mới và em mở chuột phải chọn vào chốc. Có nghĩa là biến cái vùng chọn trở thành cái nét viền. Và sau khi tôi chọn xong, tôi chọn màu ghi thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi có một cái nét viền như này. Các bạn hiểu không ạ? Tất cả mọi sự trang trí của tôi đều phục vụ cho vấn đề là làm cho nó sâu hơn về viền nền thôi. Các bạn hiểu cái đó chưa? Ok, còn bên tay phải tôi luôn luôn dành cho nó khoảng không để tôi dành cho việc gì? Chữ của chúng ta sẽ nằm ở đó, đúng không ạ? Ví dụ các bạn đã nhìn thấy 3D này rồi thì trên nền trắng mà, Ctrl E, Ctrl C. Sau đó thì sang bên này thì Ctrl V như này thì các bạn có thấy là màu trắng thì dễ sử dụng quá. Nào, đặt đây để có ai biết được là tôi đang làm cái gì không? Thấy chưa? Các bạn nghĩ sao đặt trên nền trắng, đặt dùng trắng này thôi, xong rồi. Còn phía dưới có phải đặt chữ không các bạn? Chính xác chưa? Rồi, thì đây là cái giá trị để các bạn có thể tạo ra một cái bố cục tiếp theo bằng pen dạng 4 điểm. Biết pen 4 điểm chưa? Ok, lại xóa đi.
Thầy rất là muốn là chúng ta phải học đầu tiên là bố cục chắc đã. Bố cục chắc thì sau này làm cái gì mà chả được, đúng không ạ? Bố cục không chắc không làm được. Pen nào. Tiếp theo này, các bạn đã có 4 điểm rồi, các bạn có thể có 5 điểm được, các bạn có thể có 6 điểm. Nhìn này, tích vào đây 1 điểm, tích vào đây 1 điểm, tích vào đây 1 điểm. Các bạn nhớ là quay về trở về 2 điểm. Nhìn thấy chỗ này chưa? Ctrl Enter, nạp ra một layer mới. Nhìn đây mới chưa? Đổ một cái màu, xong đánh cho nó vào opacity 50%. Sau đó pen, tích vào đây 1 điểm, tích vào đây 1 điểm. Các bạn có thể bắt chéo nhau như này không ạ? Nó không đi theo quy luật là từ to vừa nhỏ nữa. Chúng ta sẽ làm ra một layer mới và chúng ta lại đổ một cái màu. Và tất nhiên tôi chọn số 3. Các bạn có thấy nó đang xen chéo nhau như này chưa? Ok, hiểu cái này không ạ? Nào, sau đó các bạn nhìn này, chơi ngông này, chơi nhảy. Đếch giống này. Ctrl Enter, nạp ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ một cái màu. Thì cái màu chính là sẽ như này nhá. Nhìn không ạ? Nào, bây giờ chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là Ctrl gì? Pen. Về pen đây, tích vào đây 1 điểm, tích vào đây 1 điểm, tích vào đây 1 điểm, tích vào đây 1 điểm. Đây là bố cục mà tôi tạo ra. Nạp ra một layer mới và đổ cho tôi một cái màu. Bạn thích đổ màu gì cũng được. Nhìn không ạ? Đây là một thể loại của tôi. Tôi chọn vào đây, tôi ấn vào Ctrl O. Nhưng trước khi Ctrl O thì các bạn nhìn thấy pen này, tích vào đây. Tôi tích vào đây 1 điểm. Tôi tích vào đây 1 điểm. Đây là cái hình đầu tiên mà tôi sẽ làm. Giữ phím Ctrl này, tôi tích vào đây. Đặc biệt có nhiều công ty này mang tính chất của kim cương thì bạn có thể vẽ cả cái hình kim cương này. Ctrl Enter, nạp ra một layer mới và đổ màu thôi. Chúng ta sẽ đổ một cái màu khác nhá. Đấy, các bạn nhìn thấy như này chưa? Chúng ta sẽ chọn vào đây Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng của cái không phải là cái này nữa. Chúng ta có thể chọn khác. Ví dụ bạn chọn về bánh ngọt này, Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thiết kế nhá. Ok, Ctrl G là chui vào một thằng rồi. Ctrl T và thu nhỏ vào đây, thu nhỏ vào đây. Và khi mà các bạn đưa một cái cô gái này vào, thậm chí là các bạn có thể đưa nhỏ sang bên tay trái này, thu nhỏ như này, đúng không ạ? Nhìn chưa? Thì có phải là chân dung cô gái nhìn được nhiều không ạ? Nhưng phần phía dưới thiếu mà các bạn. Chả sao cả, lúc này dùng công cụ M, lợi thế để chúng ta biết Shift F6 là như này này. Chọn vào 80%, Enter, xóa đi như này được không các bạn? Nó khác gì nhau? Thấy không? Rất đơn giản. Sau đó tất cả những cái tông màu này cần phải thay đổi bằng cách là khóa nền Y ngắn chỉ vào màu hồng. Được chưa? Chúng ta chuột phải chọn vào khóa nền đổ màu hồng. Chuột phải chọn vào đây đổ màu hồng. Nhìn thấy không ạ? Hiểu cách làm chưa? Sau khi làm xong cái này thì chính là cái Ctrl O. Chúng ta nhìn thấy quả dâu này chưa? Chúng ta chọn vào đây. Ví dụ đây là một quả dâu, Ctrl E, Ctrl C. Tắt đây nhá. Các bạn thấy rằng là khi bố cục mà chúng ta đã hình thành rồi thì chúng ta cứ thế mà chúng ta thay thôi. Luyện bố cục, luyện cách vẽ liên tục như vậy, chúng ta sẽ sinh ra khoảng 50 đến 100 cái bố cục là chuyện đương nhiên. Nhìn đây. Đấy, trong quá trình mà khi mà bạn chưa đủ tự tin thì bạn có thể phóng to đã rồi bắt đầu mới Enter nhá. Ok, các bạn sẽ nhìn thấy cái background của tôi nữa là một cái là tôi sẽ chọn là pen, tôi tích vào đây 1 điểm, tôi sẽ kéo xuống đây 1 điểm. Bây giờ tôi bắt điểm được rồi. Bây giờ chúng ta ấn vào Ctrl Enter về Y ngắn để chọn màu đỏ để chúng ta đổ cho nó nổi bật lên. Ví dụ là cho xuống dưới cô gái nào. Các bạn có nhìn thấy cái miếng đỏ này của tôi không ạ? Khi miếng đỏ này mà chúng ta không đủ về tỷ lệ thì nó sẽ không cân được cái hình này của các bạn. Cũng tương tự như vậy với cái hình này của các bạn có nhìn cái này không ạ? Chúng ta cũng có thể được quyền là chúng ta sẽ khóa nền lại và chúng ta đổ một cái màu đó, có thể là màu đỏ như này. Đấy, có nghĩa là chơi thì chơi rất nhiều kiểu. Nào, tiếp theo pen, chúng ta tích vào đây 1 điểm này, chúng ta tích vào đây 1 điểm này, được không ạ? Chúng ta tích vào đây 1 điểm này. Hoặc là các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi.
tôi sẽ chọn một cái nét nó dài ra như này, Ctrl Enter, và lúc này lập ra một layer mới và chúng ta đổ một cái màu đó là màu đỏ. Sau khi đã có màu đỏ xong rồi chúng ta copy cái hình này vào thứ hai, hình này vào thứ ba. Đấy, các bạn thấy là khi mà chúng ta ngồi chúng ta chỉnh như này không ạ? Đấy, sau khi làm xong thì các bạn có thể chọn 1, 2, 3 cả cái này, ép lại thành một cho tôi bằng Ctrl E. Hay tôi có một cái miếng hình tôi có thể trang trí theo kiểu như này. Sau đó các bạn có thể chọn là pen, bạn tích vào đây một điểm cho tôi, tích vào đây một điểm cho tôi, tích ra ngoài và chọn vào đây. Ctrl Enter, lập ra một layer mới và chúng ta lại đổ màu như bình thường. Nhìn thấy cái miếng thứ hai chưa? Sau cái miếng thứ hai xong rồi chúng ta sẽ copy vào trong, giữ phím Alt copy vào trong. Đó, thì đây cũng là một trong những cái cách mà các bạn có thể bố cục theo những cái hình của bạn mong muốn, nhưng lúc này chúng ta sẽ ngồi chỉnh sắc độ tiếp theo. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ học về đến pen đường cong. Để muốn đồ được một cái pen thì các bạn nhìn thấy cắt hình này, chúng ta sẽ chọn vào Ctrl O. Chúng ta muốn cắt một cái hình riêng ra để cho nó đẹp hơn thì chúng ta sẽ chọn đến ổ F, chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh, chúng ta chọn vào điện thoại. Trong điện thoại thì các bạn sẽ thấy là nó có rất nhiều thể loại điện thoại khác nhau, nhưng việc đầu tiên là bạn có thể đồ một cái hình này. Các bạn có thấy là cái này nó có cái nền trắng chỗ này không ạ? Nhìn trôi chảy chưa? Đây nha, tôi ví dụ cho các bạn xem này, tôi kéo cái này sang cho các bạn xem nhìn nó dễ. Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đến một cái ổ F, chúng ta chọn vào phần thư viện ảnh, chúng ta chọn vào background, chúng ta chọn vào color. Cái này là chuyên gia làm về sản phẩm cho thiết kế cho khách hàng, các bạn sẽ chọn vào đây. Một tấm ảnh khi đã được ra theo chiều ngang thì chúng ta có thể xoay dọc này, xoay dọc bằng cách nào thì các bạn để ý cho tôi cái này nha, đoạn này quan trọng này. Chúng ta chọn vào image, chúng ta chọn vào biểu tượng là image rotation và chúng ta chọn là 90 độ là xoay dọc rồi. Các bạn tích vào đây cho tôi một cái thì tự khắc nó xoay dọc này. Thì có phải cái điện thoại này các bạn hợp lý không ạ? Các bạn sẽ kéo đối tượng nó sang cái phần background cho tôi thì các bạn có nhìn thấy chỗ này trắng trắng chỗ này chưa? Ở trong một số cái siêu thị như Shopee hay là Lazada và một số sàn thương mại điện tử thì người ta có hay làm sản phẩm các bạn, và chúng ta có thể làm được như này. Ok, đây là một cái hình mà cái viền trắng tôi đã có rồi thì tôi bỏ qua nhá. Bây giờ tôi sẽ chọn một cái ảnh khác để cho các bạn dễ nhìn hơn. Tôi chọn vào phần thư viện ảnh, tôi chọn vào điện thoại. Đây, trong đây thì nó không thiếu những hình ảnh điện thoại cho các bạn. Ví dụ trong trường hợp này tôi chọn một cái này. Đấy, các bạn có thấy là nếu tôi đưa cả cái này ra Ctrl A, Ctrl C sang cái file thiết kế của các bạn đây ạ, tôi bỏ cái này đi. Đây ạ, cái background của tôi đâu rồi, xóa luôn cái này đi. Cái này xóa nhá. Đây, các bạn sẽ ấn vào Ctrl V. Các bạn có thấy là màu trắng tôi dính vào cái này không ạ? Vậy thì nhiệm vụ của chúng ta bắt buộc là phải chơi tròn là sao? Phải cắt ra đúng không? Ok, phải cắt ra. Nên đấy là một nhiệm vụ của chúng ta. Nhìn này, để muốn cắt được một đối tượng hình thì chúng ta sẽ phóng to. Ở đây các bạn hãy chọn cho tôi giá trị về pen. Nhìn thấy pen chưa? Pen dạng tát nhá. Vẽ được vùng chọn này, phóng càng to càng tốt. Thì các bạn thấy là Ctrl cộng quan trọng không? Tôi tích vào đây một điểm. Chọn điểm đầu tiên xuất phát. Chọn điểm thứ hai này, các bạn sẽ nhìn đến đây thì nó có dấu hiệu cua, thì mình sẽ kết thúc cái đoạn đường thẳng đó bằng công cụ phím Shift. Nhìn này, giữ Shift thì là đường thẳng. Nhìn nhá, Shift này nó tự thẳng cho chúng ta. Hiểu cái này chưa? Đồ đường thẳng phải giữ Shift. Ok, chúng ta chọn vào đây. Thì các bạn có thấy nó có hai chấm chưa? Đến điểm thứ ba là đoạn cua đúng không? Thì bạn nhớ là cái này nó cua theo này thì bạn phải giữ Shift, bạn kéo theo chiều của đường cong. Giữ Shift kéo theo chiều của đường cong. Nhìn thấy giữ Shift kéo chiều đường cong nhá. Giữ Shift kéo chiều đường cong như này. Và trong quá trình khi đồ các bạn các bạn sẽ nhìn thấy cái điểm chấm này chúng ta chưa chính xác. Chúng ta giữ phím Ctrl và chúng ta bẻ góc xuống. Các bạn có thấy là tôi đồ chính xác chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy, bắt đầu là kéo bằng phím cách, kéo lên, kéo lên, kéo lên, kéo lên đến đây đúng không các bạn? Nhìn đây, giữ phím cách chọn vào đây. Tiếp theo tôi bỏ qua cái nút nhá, các bạn nhìn thấy không? Tôi tích vào đây. Nhìn chưa? Đoạn này có phải đường cong không? Đây là cong theo hướng này, vòng theo hướng này đây. Đi từ trái vòng theo này, vậy thì tích vào đây và kéo theo chiều của đường cong. Các bạn thấy chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy, sang bên này tôi giữ Shift tôi tích vào đây một điểm. Đoạn này có phải cong không các bạn?
Lại uốn theo đường cong, tôi tích vào đây một điểm, tôi kéo vào đây và cố gắng làm sao đồ nó lấn vào hình một tẹo nhá. Trừ trường hợp mặt người không được quyền lấn, bởi vì như vậy người ta sẽ nhìn ngay. Đi đường thẳng, cầm vào đây kéo theo chiều của đường cong, chiều đường cong xuống dưới rồi. Rồi, ok. Tiếp theo, kéo xuống dưới như này được không các bạn? Rồi, tích vào đây. Và kéo theo chiều của đường cong của chúng ta ở đây. Tích vào đây là cắt cánh tay đòn này, các bạn nhìn đi, cái cánh tay đòn như này chưa? Chúng ta muốn cắt cánh đòn để xuất phát như một điểm bình thường, chúng ta giữ phím An, tích vào đây một cái. Này kéo theo cánh tay đòn. Rồi, kéo vào đây. Nhìn chỗ này chưa? Kéo đây. Đây, ví dụ trong quá trình khi mà kéo nhà này nó bị gặp lỗi thì chúng ta phải giữ phím Ctrl đẩy cái này ra. Giữ phím Ctrl nhá, đẩy ra nhỉ. Và chỉnh lại cái cánh tay đòn này cho nó hợp lý hơn này, cầm này đẩy vào tí này. Cầm này đẩy lên tí này. Này chưa? Đấy, các bạn sẽ thấy rằng là hình của tôi đã xong. Rồi sau khi làm xong thì các bạn thấy là tôi đồ hình rồi, tôi ấn vào Ctrl Enter thì có nó sinh ra cái vùng chọn xung quanh của cái hình, như chưa? Chúng ta sẽ chọn vào cái nền ảnh đây này, rồi chúng ta ấn vào Ctrl G. Ctrl G là nhân bản cái đối tượng theo vùng chọn, nên là các bạn sẽ nhìn thấy tôi cắt được cái hình này ra chưa? Rồi, vậy cũng tương tự như vậy thì chúng ta lại chơi trò tiếp theo với cái hình bên này. Pen lại tích vào đây một điểm. Chúng ta luyện pen mà, đúng không? Pen hôm nay là phải học phải cắt hình tạo bố cục rồi. Tiếp theo, kéo vào đường cong. Kéo nào, đẩy lên phía trên đường thẳng đúng không? Dễ quá, tích vào đây một phát. Chỗ này đường cong đúng không? Tích vào đây kéo vào theo chiều của đường cong. Đây là tôi sẽ để như này. Tham quá là nó sẽ không cắt, nó không hết nha các bạn nhớ nhá. Nào, tích vào đây. Tích vào đây. Đấy, đồ hình thì đơn giản lắm. Chúng ta sẽ ngồi ở đây, chúng ta kéo vào đây. Chúng ta đi từng bước một đơn giản trước, phức tạp chúng ta sẽ đi sau. Nhìn chưa? Và Ctrl Enter này các bạn nhìn không ạ? Nếu trong trường hợp này mà bạn ấn vào Ctrl G thì bạn sẽ không ấn được, bởi vì thứ nhất bạn nhầm trên layer là layer mà chúng ta cắt ra. Các bạn có nhìn thấy là nhầm layer chưa? Là chúng ta không làm được, nên chúng ta phải chọn vào layer gốc để chúng ta nhân bản Ctrl G. Thì tôi hỏi bạn nhé, sau khi tôi làm xong thì đây có phải là cái hình mà tôi đã cắt được không ạ? Tôi ép cả hai cái layer này thành một bằng Ctrl gì? Ctrl E. Sau đó về các bạn đẩy đối tượng sang background của chúng ta thiết kế là xong. Các bạn có thấy là bây giờ tôi có một cái bố cục mới chưa? Nào, các bạn nhìn thấy tôi có bố cục mới chưa? Với một cái bố cục như này thì các bạn có thể làm những cái thao tác, ví dụ như là thầy ơi, em có thể làm cách nhân bản bằng Ctrl gì ạ? Ctrl G, Ctrl T, và chúng ta sẽ bẻ cong xuống như này được không ạ? Kéo giữ shift nha, kéo lên đây đúng không? Lúc này chúng ta quay trở lại với cái bài thuộc tính của chúng ta là học từ trước rồi, đó là chúng ta sẽ dùng cái công cụ M nhá. Các bạn nhìn này, các bạn sẽ chọn vào Edit, bạn chọn vào Puppet Warp này, nhìn thế này chưa? Chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng như sau, V. Và bây giờ chúng ta nhìn này, chúng ta chọn vào Ctrl T, chúng ta chọn vào Edit này, chọn Puppet Warp này, được chưa? Và sau đó thì các bạn vẽ vào đây cho tôi. Ví dụ trong trường này thì bạn vẽ đầu tiên là cái thứ nhất là cái này. Ở đây nhá, có hai cái này, một cái này. Sau đó các bạn vẽ cái thứ hai này. Sau đó thì các bạn vẽ cái thứ ba này. Và sau đó thì các bạn vẽ cái thứ tư này. Được chưa? Và sau đó ấn vào chữ V hoặc là Warp này cho tôi nhá, Warp này, ấn vào Warp này. Sau khi Warp xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta đưa góc đối tượng của chúng ta ra. Ví dụ cái này lên 1, tôi sẽ đẩy cái này lên trên 1 thằng, cái này đẩy lên trên 2 thằng, cái này để lên trên tiếp theo này, các bạn nhìn thấy không ạ? Rồi các bạn có thể đẩy tần tít lên trên đây cũng được, nhìn thấy không ạ? Cái này đẩy lên trên đây nhá, tôi sẽ đẩy cái này lên đây được không ạ? Đấy, các bạn nhìn thấy một cái tôi đã rất là chính xác. Sau đó cái này thứ hai tôi sẽ đẩy ở đây, cái này các bạn sẽ đẩy thấp xuống để nó lấy được cái chi tiết. Rồi tiếp theo đối tượng này các bạn sẽ đẩy nuôi sang bên tay trái, cái này nuôi sang bên tay trái cho các bạn nhìn thấy không ạ? Rồi cái này sẽ đẩy xuống đây một tẹo. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái hình của tôi chưa? Và sau khi làm xong bạn ấn vào chữ V thì cái này nó sẽ được áp theo cái hình đúng chính xác như này. Cho layer xuống dưới một layer,
xuống dưới. Và lúc này chúng ta có được quyền dùng pen này, nhìn này, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm theo đường chéo nhá, nhớ nhá. Nhìn này, lên đây này, xuống đây này, nhìn chưa? Rồi, Ctrl Enter là biến thành vùng chọn, làm mềm vùng chọn bằng Shift F6 là đặt cho tôi giá trị là 80%. Xóa đi được như này không các bạn? Các bạn đã tạo ra một bóng đổ của biểu tượng về đằng sau của cái thiết kế của chúng ta rồi. Tiếp theo, các bạn sẽ dùng cái công cụ M cho tôi và quét qua vị trí đường cong. Các bạn nhìn thấy đường cong của tôi như này chưa? Nhân bản lớp nền lên làm 2, hoặc là chúng ta sẽ chọn một biểu tượng Y ngắn, chọn vào biểu tượng màu đậm. Nhìn màu đậm chỗ này chưa? Đổ màu nhá. Sau khi đổ màu xong các bạn có thấy nó tím đậm như này không ạ? Chúng ta mới chọn vào công cụ pen, chúng ta vẽ này theo đường cong này, tôi có thể vẽ từ đến đây được cong như này không các bạn? Lại có vùng chọn rồi, biến vùng chọn làm mềm đi, Shift F6 80 và xóa dần. Các bạn có thấy là cái miếng này của tôi nó có bóng đổ này không ạ? Nó quên mất, chúng ta đang đổ trên nền của cái bóng ở phía dưới của chúng ta rồi. Chúng ta đang phải lập ra một layer mới, quên mất. Thấy chưa? Đây, phải layer mới đây. Đổ màu nhá. Sau khi đổ màu xong chúng ta chọn là pen, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, bẻ cong. Nào, Ctrl Enter. Được chưa? Shift F6 làm mềm vùng chọn trước khi vẽ. Chắc cái này bạn không nã rồi, chúng ta xóa nhảy. Thì các bạn có thấy là tôi có một cái vệt chỗ này không ạ? Rồi nha, tiếp theo này, Ctrl các bạn sẽ thấy là thư viện ảnh của chúng ta nó có một tính năng background, và trong background của chúng ta nó có một cái color. Và trong phần color thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta có thể chọn nhiều thể loại màu khác nhau đây. Cái này các bạn nhìn rồi đúng không ạ? Chúng ta sẽ thực hiện thao tác là Ctrl E chọn hết, Ctrl C copy và tắt bỏ đi. Sau đó sang bên này chúng ta ấn vào Ctrl V. Lúc này các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi và thu nhỏ lại giúp tôi cái, trước khi mà chúng ta làm một cái thao tác là chúng ta bóp bẹt nó xuống, giữ Shift bóp bẹt xuống. Nhìn thấy bóp bẹt chưa? Ctrl T và xoay dọc ra. Đây đúng các bạn. Cho lên trên tất cả cho dễ nhìn nhá. Thầy sẽ làm một chiêu thức là thầy sẽ để sang bên tay phải và làm một cái thao tác là chuột phải Ctrl T và chuột phải đối xứng lại. Đối xứng lại như thế này thì có phải là hai cái ở giữa nó giống nhau không các bạn? Sau đó thầy lại chọn hai cái này, thầy nhân bản thêm lần nữa. Sau đó chạy chọn vào hai cái này lại nhân bản làm nữa này. Được chưa? Và sau khi làm xong tôi sẽ ép toàn bộ cái này thành một cho các bạn xem. Ctrl E, Ctrl T và tôi lại bóp bẹt lại, giữ Shift bóp bẹt lại. Nhìn này chưa? Giữ phím An lại nhân bản, giữ phím An lại nhân bản, giữ phím An lại nhân bản. Đấy, sau khi làm xong bạn này cho ép vào lại một Ctrl E. Được cái này không ạ? Thì trong cái phần Ctrl T như tôi đã chia sẻ cho bạn biết rồi thì khiến vào Ctrl T nhảy đúng không? Chúng ta được quyền ấn vào một tiêu chí đó là lưới. Có nhìn thấy cái lưới này chưa? Ấn vào Warp này. Thì trong phần Warp này của các bạn nó có tính năng là ngang theo chiều nắm dọc. Nhìn đúng không ạ? Ngang, tích vào đây, tích thêm điểm này. Khi tích thêm điểm này thì quyền chúng ta cầm và chúng ta kéo được không các bạn? Có thể kéo ngược sang đây được không ạ? Các bạn biết cái đầu tiên cái bản thân của cái chuyển động đấy, cái đối tượng chúng ta là cái gì? Nó là đường chuyển động, chúng ta có thể tạo ra như này không các bạn? Ok, chúng ta sẽ cầm cái cánh của đòn để chúng ta uốn lượn để cho nó đẹp hơn. Ok, chúng ta sẽ kéo vào đây. Ok, chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta kéo vào đây. Điểm này chúng ta sẽ kéo vào đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng mà tôi sẽ cầm, tôi kéo vào đây chưa? Ok, Enter. Dứt lệnh. Mọi người có nhìn thấy đây là cái hình của thầy vừa tạo ra không ạ? Lúc này các bạn hãy cho xuống dưới cho tôi. Đấy, cho xuống dưới đây. Và sau khi làm xong thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái giá trị hòa trộn thôi. Mọi người nhìn thấy hòa trộn Shortline và Overlay chỗ này chưa? Cái đoạn này bạn muốn xóa đi hay là ấn vào Ctrl T, đảo ngược vị trí lên phía trên cho tôi cái, bằng cách đây ấn đảo ngược phía trên lên phía dưới lên phía trên này. Ở dưới là tím, ở trên này. Có thể chọn như này được không các bạn?
Đấy thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái góc độ nó đẹp nhất có thể với cái hình thiết kế này. Ok. Sau khi đã có hình này xong, tôi muốn xóa mờ toàn bộ phía dưới nên tôi dùng công cụ M quét quẹt, Shift F6 và xóa dần thôi. Các bạn thấy không ạ? Nên tôi sẽ chọn được những cái kiểu như này. Còn nếu mà các bạn muốn mà cho nó uốn lượn kiểu khác thì các bạn có thể làm được. Ví dụ M, nhìn vào đây, nhìn nhá, lúc này tôi sẽ lập ra một đây mới và tôi đổ một cái màu trắng. Màu trắng thì ai cũng biết rồi, M. Tôi sẽ xóa bên này, tôi sẽ đặt một nửa bên này, dùng Shift F6 nhá. Quên mất, dùng Shift F6 làm về vùng chọn bằng 20 thì các bạn có thấy là cái màu trắng tôi xóa một chuyển đi vào này chưa? Tôi ấn vào Ctrl này, giữ phím Alt copy sang sản phẩm số 2, giữ phím Alt sản phẩm số 3, giữ phím Alt sản phẩm số 4, giữ phím Alt sản phẩm số 5. Các bạn có thấy là 5 cái hình này của tôi không? Tôi ép thành một luôn, Ctrl E. Nếu bạn nào mà làm chuẩn xác nữa thì làm như này này. Cái thằng số 2 này tôi sẽ đặt là số 50. Cái thằng này tôi sẽ đặt là 80. Cái này tôi sẽ đặt là 60 và cái này là 90 chẳng hạn như này. Thì cái này 100. Sau khi chọn xong tôi sẽ chọn vào tất cả đối tượng. Có phải là cái này không các bạn? Chúng ta ấn vào biểu tượng đó là Ctrl gì E ép thành 1. Sau đó chúng ta mới chọn vào Ctrl T. Thì cái này các bạn có thấy là wow. Chọn vào lưới đeo chiều nằm ngang, tích vào đây một điểm này. Nào, lưới đeo chiều nằm ngang, tích vào đây một điểm. Một thằng, tích vào đây một thằng nữa. Ví dụ nếu mà chúng ta tích vào đây thì có phải là đây thêm một lưới nữa. Các bạn có thấy là tôi uốn được như này ra không? Đây, các bạn nhìn thấy tôi uốn chưa? Ok, tôi tạo ra những cái background thiết kế của tôi. Cái này thì các bạn sẽ chọn vào, có thể rộng ra, cái này có thể phóng lên, cái này vẽ cong. Các bạn thấy không? Tôi tạo ra background khác biệt cho cái thiết kế của chúng ta về cái điện thoại. Cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ chọn vào đây. Cái này có thể áp dụng cho mỹ phẩm, mỹ phiếc các thứ của các bạn rất là dễ dàng. Chọn vào đây, kéo vào đây. Cố gắng làm sao làm cho nó uốn éo, cho nó mềm mại như vậy nhá. Như này là chúng ta không mềm mại lắm này, chúng ta kéo đây này cho nó mềm mại này. Đấy, chuyển động. Ok, tích vào đây một điểm, kéo vào đây. Ok, các bạn nhìn này chưa? Sau khi làm xong ấn Enter phát thì các bạn sẽ thấy là đây tôi đã có một cái background mới. Nhìn thấy background mới chưa? Đây, background mới này. Nhưng từ đây đến đây tôi muốn là làm mờ vào nền được không ạ? Nên là chính vậy tôi dùng pen, tôi tích vào đây một điểm, tôi vẽ cong vào chỗ này. Tích vào đây tôi vẽ cong này. Ctrl Enter và làm mềm vùng chọn Shift F6 và chúng ta sẽ chôm tròn là chúng ta xóa ở giữa đi thì các bạn có nhìn thấy cái đường biên này nó sẽ xóa mờ vào nền không các bạn? Nhìn này chưa? Xóa này. Xong dùng công cụ M này xuống dưới một tí nữa để xóa này. Hiểu không ạ? Còn nếu mà muốn xóa mềm hơn, Shift F6 đặt là 180. 180 nó không đủ. Shift F6 chúng ta sẽ đặt là 180. Xóa này. Các bạn thấy nó chìm vào nền hết chưa? Thì đây là một trong những cái tiêu chí để các bạn có thể tạo ra những cái background cho thiết kế của các bạn về điện thoại. Các bạn có thể làm trên website, có nghĩa là có rất nhiều người làm quản trị website. Mà quản trị website thì các bạn có phải nên làm ảnh sản phẩm không ạ? Đúng chưa? Rồi, tiếp theo. Với cái bài này các bạn nhìn này, từ màu xanh này tôi có thể biến thành màu tím được bằng cách nhá, nhìn này, lập ra một name mới này. Y ngắn này, chỉ vào đây là màu tím này. Ok, màu tím hồng nha, đổ màu này. Sau đó bạn chỉ cần chọn vào color cho tôi thôi. Có thấy không ạ? Và sau khi đã có color xong thì bạn chỉ cần giảm cái phi này xuống một độ cho tôi là nó sẽ hơi ánh tím cho các bạn, nhìn thấy chưa? Cái cách đây là cách phối màu để các bạn có thể làm cho nó tốt hơn về thiết kế. Tiếp theo. Lúc này thì chúng ta sẽ tiếp tục. Chúng ta sẽ chọn cái này rồi chúng ta xóa đi. Chúng ta sẽ chọn cái dưới thì chúng ta cũng xóa luôn. Chúng ta chọn vào Ctrl O. Các bạn để ý vào đây, tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh, tôi chọn vào túi sách.
Chúng ta sẽ chọn vào túi xách. Trong phần túi xách thì các bạn sẽ có nhiều những thể loại túi khác nhau. Các bạn có thể chọn một cái thể loại túi như này. Đó. Và sau khi đã có túi xong thì các bạn cũng tương tự như vậy, thì bắt buộc là các bạn sẽ phải chọn là pen bản đồ này, như này. Chọn vị trí số 1, tích vào đây, vị trí số 2 bẻ cong, ngắt cánh tay đòn bằng phím An. Tích vào đây, bẻ cong lên theo chiều đường cong đây, chiều đường cong đây, là tiếp tục chọn vào đây luôn. Bẻ cong. Cái này luyện nhá, không luyện thì không bao giờ thành được đâu ạ. Sau này khi làm logo các bạn nên biết là cái pen nó quan trọng nha. Tôi sẽ chọn vào đây. Sau đó tôi sẽ chọn vào đây, đi đồ hình. Bài này về nhà các bạn sẽ phải đồ 50 hình nhé. Thì tất cả những hình trên mạng mà cứ đồ lại thôi, đồ lại cho tôi bằng hết, thì sau này cái pen của bạn nó mới xuất sắc được. Nên tôi sẽ chọn vào đây. Ok, chúng ta tích vào đây, chúng ta tích vào đây. Có những cái đoạn mà nó đi nhanh thì tôi sẽ đi nhanh cho các bạn, nó kéo theo chiều của đường cong. Tích vào đây, kéo theo chiều của đường cong. Chiều đường cong là chiều như này này, nhìn thấy không ạ? Cầm đây kéo cánh tay đòn theo chiều của đường cong. Tiếp theo kéo chiều của đường cong. Ok, chúng ta sẽ tích vào đây. Em biết các công ty về thiết kế website và thậm chí là nhiều người ta cung cấp cho mình cái túi, sau đó bảo là em làm thiết kế cho tôi. Thì thiết kế cho khung là dễ nhất, nhưng mà lại không bao giờ đẹp mấy được bằng cái thiết kế mà có khung. Nhưng tùy theo trường hợp của các bạn nhá. Ví dụ có những trường hợp về cho một khung rất đẹp, nhưng có những trường hợp thì chúng ta bắt buộc chúng ta phải cắt lại để làm khung gian giả cho nó. Làm khung gian giả rất quan trọng. Ok, chúng ta tích vào đây. Rồi, ok, chúng ta tích vào đây. Đó, các bạn nhìn thấy không ạ? Những cái túi như này mà nhiều chi tiết này thì chúng ta ngồi chúng ta mà đồ xong rồi hết hơi như ok, chúng ta tích vào đây. Tiếp theo. Ok, tiếp theo vào đây, bẻ cong vào đây là có một cái lớp túi. Ok, tiếp theo. Rồi, sau khi làm xong các bạn nhìn thấy Ctrl này. Ấn vào Ctrl G thì tự khắc nó sẽ nhân bản cho các bạn, thì bạn tắt cái mắt phía dưới này thì có phải cái đối tượng này của chúng ta cần phải cắt bên trong không các bạn? Nên là có những cái thì các bạn là không ăn dễ ăn thế đâu nha. Nên là pen của chúng ta phải đồ, có những cái viền bên ngoài điện thoại thì đơn giản, nhưng mà đồ cái túi thì lại vất vả hơn. Ok, kéo đây. Tí nữa tôi sẽ nói về cách xử lý cho các bạn. Nào các bạn để ý nhá. Ok, tiếp theo vào đây. Đây, Ctrl và xóa, ấn nút delete đi thì lại là xóa hình. Tiếp theo pen chúng ta lại tích vào đây, đôi lúc phải tưởng tượng. Các bạn có nhìn thấy cái hình này không? Làm sao nhìn được hình này, phải tưởng tượng từ bên mép này đi vào đây, đi đến đây, đi đến đây, đi đến đây, và ok tôi bẻ cong để tạo như này được không ạ? Coi như ánh sáng nó chiếu vào vật thể của chúng ta thôi. Đấy, đôi lúc này còn phải tưởng tượng đấy chứ, xem cái hình của chúng ta nó chuẩn xác chưa. Đi học đồ họa ấy là một trong những cái tiêu chí là để các bạn muốn tốt hơn về cách nhìn thì các bạn ra thị trường, rồi các bạn phải đi thăm thú, rồi các bạn cũng phải đi biết thưởng thức. Có nhiều người làm về nhà hàng khách sạn, có nhiều người làm về thực cảnh món ăn miếng nhưng mà chưa giờ đi ăn thì lấy đâu ra cảm giác bằng hình ảnh à? Không bao giờ có nha. Các bạn nhớ một điều rằng là khi mà chúng ta sẵn sàng tiết kiệm tiền để đi ăn một món gì ăn trong một cái chỗ nó tốt hơn, thì sau này chúng ta có cảm nhận để chúng ta làm với những cái tập khách hàng người như vậy được. Ok, chúng ta kéo vào đây. Tiếp theo. Đấy, các bạn nhìn ra, tôi sẽ bẻ cong này. Xóa đi là delete nhá. Thì các bạn có thấy tôi xong cái túi chưa? Sau khi xong cái túi xong thì các bạn nhìn này, tôi chuột phải chọn vào đây, tôi kéo đối tượng sang background của tôi, thì có phải là cái túi của tôi sẽ được nằm ở vị trí này không ạ? Và Ctrl T thì có phải tôi thu nhỏ lại được như này không ạ? Đấy. Sau khi làm xong các bạn hãy chuột phải vào biểu tượng ở phần phía trên cho tôi và xóa mất đi. Chúng ta không cần cái này nữa.
Nhưng cái túi này chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là ở một số trường hợp đây ạ. Các bạn có nhìn thấy chỗ viền này của chúng ta không ạ? Nhìn viền chỗ này chúng ta chưa? Chúng ta chơi một cái cuộc chơi như sau là chúng ta dùng phím Y ngắn và chúng ta chỉ vào vị trí của màu nó. Nhìn màu chỗ này chưa? Nhìn này. Sau khi đã có được cái này các bạn để ý cho tôi nhé, tôi lập ra một layer mới trắng trơn và cho cái layer đấy chui vào. Thì nó giống như cái ảnh chui vào hả em? Bây giờ như này nhá, chưa cho chui vào thì bây giờ thầy dùng công cụ bút. Bút của chúng ta là bút B. Cho cái đầu bút nó nhỏ xuống. Size đen to này như này, nhỏ xuống này như này. Được chưa? Tô màu nhá, nhìn này, tô màu nhá. Các bạn có thấy là tô màu thì nó cùng màu không? Nó không bị, có nghĩa là cái này nó xử lý cái việc mà cắt mình bị lỗi là nó bị nẹm ra trắng đấy. Các bạn có nhìn thấy chỗ này bị nẹm ra trắng chỗ này chưa? Thì bạn sẽ cắt vào đây cho tôi, thu nhỏ đầu bút lại nhá. Các bạn có thấy là tô thì nó hết cái trắng chưa? Nó hết cái trắng chưa? Nhưng mà nó có thế các bạn có bị nhem nhem ra ngoài không ạ? Thì coi như cái này là cái ảnh, còn cái túi là cái khung. Tôi cho chui vào được không ạ? Chui vào bằng ngang căn G, các bạn nhìn này thì các bạn có thấy hết viền trắng chưa? Hiểu cái này chưa? Kéo ra cho xem nhá. Nhìn này chưa? Rồi tiếp theo kéo lên trên, xem chỗ này có thấy không ạ? Nhìn chỗ này chưa? Ok, lại chọn đúng cái màu chỗ đấy, Y ngắn chọn đúng màu chỗ này, được chưa? Lại tô B thì bây giờ bạn tô không bao giờ phải suy nghĩ ạ. Nào, bây giờ bạn thích chỗ này là màu tím đúng không? Ok, Y ngắn chỉ vào đây. Nhìn chỗ này chưa? B này. Tô này. Đấy, các bạn thấy không? Tô xong. Tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy chỗ này chưa? Y ngắn chỉ vào đây. B, tô vào đây cho tôi. Yên tâm, tô này nó chỉ vào trong thôi, không bao giờ ra ngoài cơ mà sợ. Thấy chưa? Kể các bạn tô ra ngoài này, nhìn thấy chưa? Có ra ngoài đâu. Bản thân tôi đang cho chui vào mặt nạ chính là cái khung của cái gì. Rồi, ok, Y ngắn. Chúng ta chỉ vào đây. B, tô từ đây đến đây. Nhìn thấy không ạ? Chọn ở đây đến đây. Ok, chúng ta chọn ở đây, chọn ở đây. Rồi, xong. Bên này chúng ta chọn vào đây, tô vào đây, hết. Chỗ này màu trắng đúng không? Y ngắn này, chọn vào đây. B, chọn tô vào đây. Tô nhanh thì làm sao mà bị lộ được nền đúng không ạ? Nhìn chưa? Trong trường hợp mà chúng ta muốn tô này, đấy, tô xong. Bên này chúng ta muốn nó Y ngắn, chỉ vào đây. B, B là bút B đấy, các bạn tô đây cho tôi. Đấy các bạn nhìn thấy nhá, tô xong. Cái túi của chúng ta nó cắt nó mới chuẩn xác được. Sau khi làm xong chúng ta chọn vào 1, chọn vào 2 và ép nó thành 1 luôn. Bởi vì nó là hoàn thiện rồi. Và bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chúng ta muốn làm ra một cái bóng của đối tượng này, chúng ta phải làm như sau. Ctrl G là 1, Ctrl T kéo từ trên xuống dưới. Thì lại quay trở lại với bài toán của cái gì? Còn nhớ bài toán vừa nãy chưa? Rồi ok, Enter. Lúc này chúng ta chọn vào Ctrl T và chúng ta chọn vào phần Graph. Chúng ta chọn vào, hoặc là chúng ta chọn vào Edit, chúng ta chọn vào phần Google Graph đúng không ạ? Sau khi chọn vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ vẽ các bạn biểu tượng cho các bạn xem. Tôi sẽ quét qua từ đây đến đây. Sau đó các bạn sẽ cần quét qua ngược lại từ đây đến đây. Và khi quét qua xong thì các bạn sẽ thấy là ấn vào Graph thì tự khắc làm sao ạ? Chúng ta chỉ việc đẩy cái này lên trên. Nhìn đúng không ạ? Rồi chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta đẩy lên trên như này thì các bạn thấy là bóng đổ của chúng ta chính xác không ạ? Enter. Sau khi làm xong cái này xong nhá, các bạn nhìn này, cho cái này xuống dưới. Sau đó dùng công cụ pen, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, theo đường chéo của các bạn. Và ấn vào Ctrl Enter. Làm mềm vùng chọn bằng Shift 6. Đặt là khoảng 100 nhá. Xoáy đi. Có thấy được cái này chưa? Nhưng các bạn có thấy rằng là cái bóng đổ của đối tượng này nó liệu nó có khe trắng chỗ này không ạ? Đây ạ. Vậy thì chúng ta phải sinh ra một cái gì ạ? Các bạn có thấy là một cái bóng màu đậm không ạ? Đây lúc này tôi sẽ chọn là pen, tôi tích vào đây một điểm này. Tôi tích vào đây một điểm này. Đây là bóng ở dưới. Ctrl Enter. Trước khi đổ bóng chúng ta dùng Shift F6 làm mềm vùng chọn. Và lúc này nhìn nhá, các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Tôi sẽ đặt khoảng 20.
Sau đó lập ra một layer mới và đổ cho nó một cái màu y ngắn. Chọn màu đậm của thiết kế của chúng ta, đổ màu. Các bạn có nhìn thấy cái màu này của tôi không ạ? Vậy lúc này khi mà đổ đến đây nhá, các bạn nhìn này, chúng ta sẽ chọn với giá trị là 50 đến 70%. Thì các bạn có thấy là có bóng đổ của đối tượng chúng ta chưa? Nào, túi này, bóng này, bóng đổ này, nhìn chưa? Bây giờ chúng ta muốn là cái bóng đổ ánh sáng nó chiếu từ trái qua phải, nó phải có bóng đổ bên này nữa. Thì tính sao? Thì quay trở lại vùng chọn cho tôi cái. Còn nhớ vùng quay trở lại vùng chọn chưa? Lập ra một layer mới và lại đổ tiếp thêm một cái màu tím nữa. Và giữ phím Ctrl, giữ vào đây kéo vào đây, giữ vào đây kéo vào đây, Enter. Cái này chắc chắn phải xuống dưới rồi. Có nhìn bóng đổ này không ạ? Chúng ta chọn là 50%. Bóng đổ của đối tượng thì bao giờ cũng phải nhòe, nên các bạn sẽ chọn là filter, chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur. Thấy nhòe ăn chưa? Tiếp theo nhá, nhìn này, chỗ này gần thì rõ nhưng mà xe thì phải mờ thôi. Ví dụ gần thì rõ, xe mờ thì là tôi chọn là pen, tôi đồ như này thì có phải là cái vùng chọn tốt hơn là công vùng chọn là hình vuông không ạ? Ctrl Enter, Shift F6 làm về vùng chọn rơi tầm khoảng 40% và xóa đi như này này. Các bạn thấy là tôi đã có bóng đổ bên này, nhìn chưa? Đấy, cùng một cái túi mà bạn đặt vào như này thì bạn sẽ làm quản trị website nó mới được đấy ạ. Rồi, cái túi này muốn nó đẹp lên được không ạ? Ctrl G, làm hai đối tượng và lúc này chúng ta hộ hòa trộn bằng short line. Như này, short line trước và sau này, rõ hơn không ạ? Ok, thì đây chính là cái cách mà chúng ta để xử lý qua công cụ pen và phải cắt được hình nha. Tiếp theo, tôi sẽ cho các bạn đi đến một cái thư viện. Và cái thư viện này các bạn sẽ phải đồ cho tôi một cái cuối ở đây. Chúng ta hôm nay sẽ luyện thiên về pen là nhiều. Đồ pen, đồ người, đồ sản phẩm chúng ta phải đồ hết. Còn logo thì sau này tôi sẽ dạy bạn tách. Đây ạ. Các bạn có thấy nhiều biểu tượng về đường cong mà. Để muốn cắt cái bông hoa này ra, chúng ta phóng to bằng Ctrl cộng này. Pen nhá. Tích vào đây một điểm. Nhìn cái điểm số 2 chưa? Đây là chiều đường cong này. Thì tích vào điểm số 2 và kéo theo chiều đường cong. Nhìn thấy không ạ? Nếu chúng ta đổ tiếp, nó xảy ra vấn đề là như này. Tích vào đây, các bạn có thấy uốn lượn theo như này không ạ? Nên mình phải cắt cánh cây đòn này đi bằng phím Alt, giữ phím Alt tích này. Mất cánh cây đòn. Thì lúc này em lại đồ vào đây, cắt vào đây. Tiếp theo này, cầm đây, kéo vào đây. Đối với những bông hoa quả, các bạn có thể được quyền đồ nẹm vào một tí. Hiểu không ạ? Bởi vì hoa quả mà nẹm một tí thì không ai biết cả. Nhưng mà mặc nhá, chân dung chúng ta đồ nẹm một tí biết ngay. Em hiểu này chưa? Này, tôi sẽ chọn xuống đây và tôi kéo này cho các bạn. Trong quy trình có những trường hợp mà đi cái này nó hơi xuôi theo đường cong thì tôi không nhất thiết phải cắt cánh đòn đâu, bẻ cong luôn. Đến đoạn này tôi cần cắt rồi, giữ phím Alt tích vào đây. Chỗ này các bạn nhìn thấy chỗ này chưa? Ok, chúng ta tích vào đây, bẻ cong, cắt cánh tay đòn. Tích vào đây, kéo theo chiều của đường cong và cắt cánh tay đòn. Tiếp theo, các bạn nhìn vào đây. Đó, các bạn sẽ cắt cánh đòn rất là đơn giản. Tiếp theo, cắt cánh đòn tôi cứ chọn vào đây ở điểm giữa này, bẻ cong xuống dưới này. Được chưa? Ok, tiếp theo. Tiếp theo nha, các bạn nhìn vào đây. Với những công cụ pen về đường thẳng thì các bạn giữ shift cho tôi. Đúng chưa? Bẻ cong tiếp. Bẻ cong. Còn những cái đoạn mà không nhất thiết thì cứ thoải mái tay đi, không nhất thiết phải bám sát đâu. Tích lên đây, tích lên đây. Tôi đã đồ xong được cái giá trị bông hoa rồi. Nhìn thấy chưa? Ctrl Enter là biến đường pen trở thành vùng chọn. Ấn vào Ctrl G, thế là chúng ta đã cắt ra. Và cắt ra như này thì bạn chỉ việc đưa sang thiết kế là xong rồi. Hiểu cái lệnh của chúng ta chưa? Hôm nay tôi đã dạy cho các bạn về cái công cụ pen với một vài cái ứng dụng là tạo bố cục dạng đơn giản này.
chúng ta tạo về cái việc cắt này và xử lý nền này. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, bây giờ thì các bạn sẽ ngồi và các bạn dùng pen cho tôi dưới dạng là tạo bố cục bằng đường pen dạng thẳng. Loại thứ hai là các bạn sẽ cắt hình cho tôi với từ 20 đến 50 hình về các loại hình khác nhau. Tôi sẽ gửi cho các bạn một cái thư viện ảnh của tôi để các bạn download về. Về nhà download nhé, chứ còn download ở đây nó sẽ bị nặng quá. Nó rơi khoảng 8 GB nha. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào phần chính thôi.